Vlogger người Lào lần đầu đến Việt Nam, cứ nghĩ du lịch đơn giản, ai ngờ sốc vì đẳng cấp quá xa tưởng tượng. Bạn biết không, có những chuyến đi tưởng chỉ là ghé chơi cho biết, nhưng lại khiến người ta phải há hốc mồm vì quá bất ngờ. Đó chính xác là câu chuyện của anh chàng vlogger người Lào siêu vui tính trong video hôm nay, đi cùng cô vợ hay người yêu, không rõ lắm, nhưng cứ gọi là nửa kia cho lãng mạn. Anh sang Việt Nam lần đầu, nghĩ trong đầu đơn giản, chắc cũng giống Lào, có vài cây cầu, vài khu du lịch là cùng. Nhưng chỉ sau một ngày ở Đà Nẵng, anh mắt tròn mắt dẹt, thốt lên câu vàng trên TikTok, không ngờ Việt Nam lại đỉnh tới vậy. Ngay từ lúc đặt chân xuống sân bay Đà Nẵng, anh đã thấy có gì đó sai sai, taxi đặt qua app chỉ 5 giây là có, đường phố sạch bong, wifi nhanh như chớp, người dân thì thân thiện như bạn thân lâu năm. Nhân viên khách sạn còn dạy anh nói cảm ơn bằng tiếng Việt, làm anh cười tít mắt. Nhưng cú sốc văn hóa thật sự chỉ đến khi anh và người yêu lên Bà Nà Hills, nơi anh tưởng chỉ là khu du lịch bình thường. Ai ngờ, đó là cả một thế giới khác, cáp treo dài nhất hành tinh, cầu vàng như bước ra từ phim Marvel và làng Pháp cổ kính nằm lơ lửng giữa mây trời. Anh chỉ biết lắc đầu, cười, cái này mà không gọi là phát triển thì còn gì mới là phát triển nữa. Video này dài tầm 25 phút, kể chi tiết hành trình một ngày của hai người từ sáng sớm tới tối mịt, đúng kiểu dẫn cả nhà đi ké một chuyến mở mắt. Chuẩn bị tinh thần, vì chuyến này dài, chất và đầy drama nhỏ xíu, kiểu đi chơi mà như lên phim luôn. Video mở đầu bằng cảnh anh vlogger đứng ngay bờ sông Hàn, ánh nắng buổi sớm chiếu lấp lánh trên mặt nước, xa xa là cầu Rồng, biểu tượng siêu chất của Đà Nẵng. Anh chào ngày mới kiểu xin chào, good morning, hello say hi, nghe như MC quốc tế, vừa nhiệt huyết vừa lầy lội. Anh quay camera một vòng, chỉ tay khoe, kia là đuôi rồng, còn đầu rồng ở tít đằng xa. Cầu Rồng sáng sớm đẹp mê ly, ánh nắng chiếu lên cầu, gió sông thổi nhẹ, làm anh oa liên tục. Anh quay cảnh cây cầu uốn lượn, đầu rồng oai phong, dù sáng sớm chưa phun lửa, và nói, tôi tưởng Đà Nẵng chỉ là thành phố biển bình thường, ai ngờ vừa tới đã bị hớp hồn bởi vibe hiện đại mà vẫn chill thế này. Anh nói, ở Lào, đường phố cũng đẹp, nhưng Đà Nẵng sạch hơn nhiều, nhìn cứ như Singapore mini vậy. Anh còn kể, hôm qua vừa xuống sân bay Đà Nẵng, anh đã sốc vì đặt taxi qua app chỉ 5 giây là có xe. Tài xế cười tươi, hỏi, anh đến từ đâu, rồi còn hướng dẫn anh cách gọi cà phê sữa đá. Anh bảo, tôi cứ nghĩ giao thông Việt Nam hỗn loạn, hóa ra không phải, xe máy chạy đúng làn, ô tô nhường nhau, đúng là sốc. Hôm nay là ngày thứ hai của anh và người yêu ở Đà Nẵng, và kế hoạch là chinh phục Bà Nà Hills, điểm du lịch mà ai cũng bảo đi Đà Nẵng không đi Bà Nà là tiếc cả đời. Anh kể, cả hai cứ nghĩ Bà Nà Hills chỉ là ngọn núi với vài cảnh đẹp, nhưng sau khi search Google, cả hai há hốc, cáp treo dài nhất thế giới, cầu vàng viral toàn cầu, làng Pháp như trời Âu. Cái này không đi là không được. Anh quay cảnh người yêu đứng cạnh, cười tươi, giơ tay chữ V, kiểu sẵn sàng lên Bà Nà. Nhưng trước khi lên xe, hai người phải nạp năng lượng bằng bữa sáng ở khách sạn đã, chứ đi cả ngày không pin sao nổi. Bữa sáng khách sạn, phở mà không phải phở, kiểu Việt lạ lùng. Cả hai kéo nhau lên tầng 2 khách sạn, nơi có phòng ăn sáng nhỏ xinh. Anh vlogger quay cảnh không gian, mô tả, phòng ăn bé bé thôi, khách sạn này không phải kiểu 5 sao hoành tráng đâu, nhưng sạch sẽ, ấm cúng, wifi mạnh như sét. Anh zoom vào bàn ghế gỗ, rèm cửa trắng, menu dán trên tường, tất cả gọn gàng, hiện đại. Anh nói, khách sạn ở Lào cũng có buffet, nhưng ở đây nhân viên còn dạy tôi nói cảm ơn bằng tiếng Việt nữa, thân thiện quá. Anh kể, nhân viên khách sạn thấy anh lúng túng khi gọi món, liền cười tươi, chỉ cách nói cảm ơn và ngon lắm. Người yêu của anh còn thử nói cảm ơn theo, làm cả hai cười khúc khích. Hai người lấy phiếu ăn đưa cho nhân viên, rồi được phục vụ một set bữa sáng đậm chất Việt. Món chính là bún nước trong, anh ngó nghiêng, trời ơi, nhìn giống phở mà không phải phở, bún trong veo kiểu vermicelli luôn. Kèm theo là rau muối chua, trứng chiên vàng ươm, bánh mì giòn, rồi thêm đĩa trái cây tươi, thanh long, chuối, xoài và ly cà phê sữa đá thơm nức. Anh zoom vào từng món, kiểu cái này là gì, cái kia là gì, đúng vibe tò mò của du khách lần đầu. Anh thử miếng bún, gật gù, ngon, nhẹ bụng, đúng kiểu ăn sáng Việt Nam. Nước dùng trong mà ngọt, không giống món Lào, lạ lắm. Người yêu của anh cũng gật đầu, giơ ngón tay cái, kiểu ngon tuyệt. Tới giờ hẹn, 7 giờ 30 phút sáng, xe buýt KLOOK đỗ xịch ngay trước khách sạn, đúng giờ không trễ một giây. Anh vlogger khoe, đặt xe qua KLOOK dễ như ăn kẹo. Điền số WhatsApp, nhân viên nhắn tin xác nhận giờ đón, gửi cả biển số xe luôn. Anh zoom vào tin nhắn WhatsApp, voucher trên app KLOOK, kiểu du khách công nghệ là đây. Anh kể,
Hai người đặt vé khứ hồi từ Thái Lan vì anh là vlogger Lào nhưng đang ở Thái. Giá 887 baht, khoảng hơn 600.000 Việt Nam đồng. Thanh toán bằng thẻ tín dụng. Anh quay cảnh lên xe, ghế sạch, điều hòa mát, tài xế mặc đồng phục, chuyên nghiệp. Anh nói, ở Lào cũng có xe du lịch, nhưng KLOOK ở Việt Nam đúng chuẩn quốc tế, không khác gì đi tour châu Âu. Tới nơi lúc 8 giờ 10 phút sáng, nhân viên KLOOK chụp ảnh hai người để xác nhận, rồi hẹn 6 giờ tối đón về. Anh quay cảnh khu vực cổng vào Bana Hill, biển hiệu lớn, du khách xếp hàng, không khí buổi sáng mát mẻ, đông vui nhưng chưa quá vỡ trận. Anh nói, tôi cứ nghĩ khu du lịch sẽ lộn xộn, ai ngờ ngăn nắp thế này, đúng là Việt Nam làm du lịch đỉnh thật. Cả hai phấn khích, cầm máy quay, sẵn sàng khám phá. Tới Bana Hill, cả hai bị cuốn theo không khí, hào hứng kéo nhau đi thẳng vào khu Sun World để chụp ảnh trước biển hiệu Sun World Bana Hill. Quầy vé có bảng giá rõ ràng, ghi cả tiếng Anh, phân biệt vé cho du khách nước ngoài và người Việt. Có hai tùy chọn, vé không bao gồm buffet, màu xanh và vé có buffet, màu cam. Hai người chọn vé combo bao gồm buffet, giá 1.050.000 Việt Nam đồng một người, khoảng 40 đô la Mỹ. Anh quay cảnh quầy vé, nhân viên mặc đồng phục, máy quét mã QR hiện đại, du khách xếp hàng trật tự. Anh nói, tôi cứ nghĩ mua vé sẽ phức tạp, hóa ra dễ như mua vé xem phim. Thanh toán bằng tiền mặt đổi ở Super Rig, hai người nhận được hai vé với mã QR và biên lai. Anh khoe vé, kiểu mua xong rồi, giờ mới chính thức đi chơi. Cáp treo dài nhất thế giới, lên tới mây luôn. Sau khi mua vé, hai người quét mã QR tại cổng để vào khu cáp treo. Anh vlogger tả, cáp treo ở đây rộng lắm, chứa được 8 người, hai dãy ghế đối diện nhau, ngồi thoải mái như đi tàu lượn. Hệ thống cáp treo này nổi tiếng là dài nhất thế giới, 5.801 m, đi mất khoảng 40 phút mới tới làng Pháp. Anh quay cảnh cabin, sạch sẽ, kính trong suốt, tầm nhìn 360 độ. Hai người may mắn được ngồi một cabin riêng, anh phấn khích, cáp treo riêng của tụi mình luôn, oách chưa? Người yêu của anh thì tranh thủ chụp selfie trong cabin, cười tươi như hoa. Cảnh từ cáp treo đẹp mê ly, núi non xanh mướt, mây mù lơ lửng, thung lũng phía dưới. Anh quay chậm, zoom vào từng ngọn núi, từng đám mây, kiểu đây là thật hay CGI vậy. Anh nói, tôi cứ nghĩ cáp treo chỉ là phương tiện di chuyển, hóa ra còn là trải nghiệm ngắm cảnh đỉnh cao. Anh quay cảnh các cabin khác lướt qua, du khách vẫy tay, cười nói, đúng kiểu không khí lễ hội trên không. Điểm dừng đầu tiên là trạm ga Marseille, nơi có cầu vàng, cây cầu với hai bàn tay khổng lồ nâng lên, ai tới Đà Nẵng cũng phải check-in. Sáng sớm mà khu này đã đông như hội, trời mây mù, hơi lạnh, còn có nguy cơ mưa. Anh vlogger than thở, chụp ảnh không có người là nhiệm vụ bất khả thi luôn. Tụi mình phải lách qua góc xa, hoặc chụp ở khu vườn hoa gần đó mới được vài tấm sạch. Anh quay cảnh cầu vàng, bàn tay khổng lồ, cầu uốn cong, du khách xếp hàng chụp ảnh. Anh nói, cầu này như bước ra từ phim viễn tưởng, mà lại nằm giữa núi Việt Nam, sốc thật. Người yêu của anh thì chạy tới chạy lui, cố tìm góc chụp không dính người, nhưng cuối cùng cũng đành chịu. Làng Pháp, vibe châu Âu giữa lòng Đà Nẵng. Từ cầu vàng, hai người đi cáp treo 10 phút tới trạm ga Bordeaux, nơi có làng Pháp. Anh vlogger phấn khích, lạnh hơn nhiều, như lạc vào làng Harry Potter. Anh quay nhà thờ Gothic, phố đá, đèn lồng. Anh nói, tưởng chỉ châu Âu có cảnh này, hóa ra Việt Nam cũng làm được. Người yêu anh mê quả cầu ở trung tâm, chụp ảnh liên tục. Làng Pháp không quá rộng, đi trong ngày đủ. Anh quay bản đồ, thấy công trình đang xây, có thể là khách sạn mới. Anh nói, khách sạn Mercury ở đây đẹp, nhưng full kín. Hai người khám phá nhà hàng Thai Market, menu tiếng Thái, bán trà sữa, xôi xoài, bát Thái, gỏi đu đủ. Anh zoom menu, cứ ngỡ đang ở Thái Lan. Người yêu anh gọi trà sữa, khen, ngon gần bằng Thái, mà rẻ hơn. Buffet tay ga, ăn thả ga, từ phở tới sushi, cái gì cũng có. Hai người ăn trưa tại nhà hàng tay ga, nằm trong vé combo. Nhà hàng này rộng, nhiều tầng, phục vụ được cả trăm khách. Anh vlogger đi một vòng quay hết các quầy, kiểu cái này là gì, cái kia là gì, đúng vibe tò mò của du khách lần đầu. Khu súp và tráng miệng, súp miso, súp rong biển, bánh ngọt, bánh mì, kem, trái cây tươi. Quầy Việt Nam, phở bò, phở gà, chả giò, bánh xèo, nem nướng. Quầy Trung Quốc, tôm chiên xù, sườn nướng, vịt quay Bắc Kinh, thịt đỏ xá xíu. Quầy Thái, bát Thái tôm, gỏi đu đủ, gà nướng. Quầy cơm và mì, cơm chiên Dương Châu, mì Ý carbonara, hải sản xào, thịt hầm bò, súp rong biển, sushi cá hồi. Quầy salad, salad Caesar, salad gỏi Việt,
nước chấm đủ loại. Nhà hàng có double bar, tức là món giống nhau nhưng có 2 quầy để phục vụ nhanh hơn. Anh quay cảnh, rộng lắm, chứa được cả đám người luôn. Món gì cũng có, từ phở tới sushi, đúng kiểu buffet quốc tế. Anh zoom vào từng món, thử miếng pad Thái, gật gù, ngon, nhưng không đậm đà như ở Thái, kiểu vừa miệng cho mọi người. Người yêu của anh thì mê quầy sushi, lấy nguyên đĩa cá hồi, cười tươi, sushi ở đây tươi lắm, ngon không thua Nhật. Hai người quét mã QR vé để vào, nhân viên thu vé lại, chắc để tránh dùng lại. Gần tay ga là nhà hàng Beer Plaza, có nhạc sống, vibe cao bồi, bán bia tươi, đồ nướng, hot dog, nhưng phải trả tiền riêng. Anh quay cảnh Beer Plaza, nhìn vui phết, có nhạc sống, nhưng tụi mình ăn ở tay ga rồi, nên thôi. Anh còn quay cảnh khu vực ăn uống, du khách cười nói, trẻ em chạy nhảy, không khí như lễ hội ẩm thực. Tới 4 giờ chiều, hai người kéo nhau vào Fantasy Park, khu vui chơi trong nhà với 3 tầng. Có đủ loại trò chơi, từ cảm giác mạnh kiểu nhìn thôi đã sợ đến trò cho trẻ em như vườn khủng long Jurassic Park, đu quay, đập máy. Anh vlogger khoe, tất cả trò chơi ở đây miễn phí, không tốn thêm đồng nào. Xe điện đụng cũng free luôn, chơi thoải mái. Anh quay cảnh khu vui chơi, trẻ em cười hét, người lớn xếp hàng, không khí náo nhiệt. Anh tả một trò cảm giác mạnh, nhìn mà muốn xỉu, kiểu tàu lượn siêu tốc trên cao. Nhưng trò cho trẻ em cũng nhiều, vườn khủng long với mô hình khủng long chuyển động, đu quay màu sắc, trò bắn súng, đập máy. Anh quay cảnh trẻ em chơi, dễ thương lắm, đúng kiểu công viên giải trí mini mà vui bất ngờ. Chụp ảnh cầu vàng lần 2, đông như hội, chụp ảnh là cả một nghệ thuật. Tầm 5 chiều, trời ở Bà Nà Hills bắt đầu lạnh, anh vlogger bảo, tay lạnh cóng luôn, ai ở khách sạn Mercury chắc tối lạnh lắm, nhớ mang áo khoác nha. Hai người quay lại cầu vàng chụp ảnh lần nữa, nhưng vẫn đông như hội, không cách nào chụp được ảnh sạch người. Anh than, sáng hay chiều gì cũng đông, chụp ảnh không có người là Mission Impossible luôn. Anh quay cảnh cầu vàng, du khách xếp hàng dài, nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp, cô dâu chú rể chụp pre-wedding. Người yêu của anh thì cố lách góc, chọn mấy điểm khu vườn hoa để có vài tấm tạm ổn. Anh nói, đẹp thì đẹp thiệt, nhưng đông quá, đúng là điểm hot có khác. Cuối cùng, hai người đi cáp treo xuống lúc 5 giờ chiều, cảnh nhìn từ trên cao đẹp mê ly. Anh quay cảnh, nhìn xuống dưới đẹp quá, xa xa thấy cả Đà Nẵng, núi non mây mù, đúng kiểu cảnh trong phim. Xe KLOOK đón đúng 6 giờ tối, chở hai người về khách sạn ở Đà Nẵng. Anh bảo, xe đúng giờ, chuyên nghiệp, không phải lo gì. Đi Bà Nà Hills mà tiện thế này, đúng là đáng đồng tiền. Video khép lại với lời chào good night, hẹn gặp ngày mai. Hai người không ở lại Bà Nà mà về Đà Nẵng để dành sức cho ngày tiếp theo. Anh còn bảo, cứ nghĩ du lịch Đà Nẵng đơn giản, ai ngờ đẳng cấp thế này, sốc thiệt. Tôi phải xem lại định nghĩa về du lịch châu Á mất thôi. Các bạn thân mến, và thế là chuyến đi cho biết Việt Nam của anh vlogger người Lào lại hóa thành một hành trình mở mắt, mở lòng và mở cả góc nhìn về du lịch khu vực. Từ cú sốc đầu tiên khi thấy đường phố Đà Nẵng sạch bong, đến khoảnh khắc lặng người trên cầu vàng giữa mây trời. Tất cả khiến anh phải thừa nhận, hóa ra Việt Nam không chỉ đẹp, mà còn chuyên nghiệp, hiện đại và có tầm nhìn xa hơn cả tôi tưởng. Ở cuối video, khi ánh hoàng hôn nhuộm đỏ sông Hàn, anh nói một câu khiến ai xem cũng phải mỉm cười, tôi từng nghĩ Lào và Việt Nam giống nhau. Nhưng giờ tôi thấy Việt Nam đã đi trước vài bước, không chỉ về du lịch, mà cả về cách họ làm cho du khách cảm thấy được chào đón. Có lẽ, đó là sức mạnh của sự thay đổi âm thầm nhưng bền bỉ, thứ mà người Việt không cần khoe, chỉ cần để người khác tự cảm nhận. Và bạn biết không, có lẽ sau video này, sẽ có thêm rất nhiều người Lào, Thái hay cả du khách phương Tây tìm đến Việt Nam. Không phải chỉ để check-in, mà để hiểu vì sao một quốc gia nhỏ bé lại có thể khiến cả thế giới phải thốt lên, oa, Việt Nam thực sự khác rồi.